Hello các bạn, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thanh Stormbogo của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ tiếp tục mang đến cho các bạn các trận đánh Go Battle League thuộc khuôn khổ giải Psychic Cup Relic Edition 1500 CB với một MVP team cũng tương tự như là MVP team trước, nhưng thay vào đó mình sẽ đi Bihichem thay cho vị trí của Galarian Rapidash. Mình cho rằng Bihichem ở vị trí closer sẽ là một lựa chọn vô cùng hữu hiệu cho các bạn để thi đấu ở giải Psychic Cup lần này với rất nhiều những Pokemon mang hệ siêu linh như là Gladen, Malama, Rapidash, Slowbro. Thì Bihichem với các đồng tấn công hệ ma là Astonic sẽ đánh Super Hefty hoặc tệ nhất là Neutral lên trên các Pokemon có trong giải đấu lần này. Astonic là một mua mà Niantic đã update thêm damage trong mùa này, do đó đây sẽ trở thành một mua cực kỳ lợi hại và có lẽ là mua mạnh nhất ở trong giải Psychic Cup lần này bên cạnh mua Sucker Punch. Mình cho rằng với việc Malama Delete thì Sideways, Foul Play và Super Power sẽ là một bộ mua lựa chọn tương đối là tốt cho chúng ta, bởi vì có rất nhiều game chúng ta cần phải có Super Power để có thể hạ gục được những Pokemon đã còn quá HP của đối thủ thay vì Hyper Beam. Gladen cũng là một Pokemon cực kỳ trâu bò như mình đã giới thiệu trong các video lần trước. Đây sẽ là một Pokemon ở vị trí Side Swap cực kỳ hữu hiệu. Kèm theo đó là Bihichem. Bihichem sẽ thể hiện như thế nào trong video ngày hôm nay thì mình mời tất cả các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay nào. Ở trận đấu đầu tiên chúng ta có Malama Delete đối đầu với Galarian Slowbro. Đây sẽ là một matchup tương đối là ổn cho Malama, thậm chí chúng ta hoàn toàn có thể thắng đối phương trong kèo không siêu ở việc tung ra đòn Foul Play. Thậm chí trong các kèo có siêu thì Malama vẫn có thể giành lợi thế trước Slowbro. Tuy nhiên trong kèo 2 siêu thì Malama hoàn toàn sẽ bị Slowbro đánh bại, bởi vì một đòn Brutal Swing chắc chắn sẽ đi trúng đích trong kèo 2 siêu. Mình đã để cho đòn Brutal Swing đầu tiên đi qua và sau đó đối phương đã kịp thời sạc được thêm một đòn Brutal Swing trước khi mình sạc được thêm một sạc mua nữa. Mình đã siêu đòn Brutal Swing này và tiếp tục phản công lại với đòn Foul Play. Foul Play lần này nếu như lấy được siêu của Slowbro thì mình sẽ ngay lập tức swap, nhưng không, đối phương đã để đòn Foul Play đi qua và mình đã giành được lợi thế lead. Đối phương tung ra Pokemon thứ hai của họ đó chính là Rapidash. Mình đã kịp swap sang Gladen và Gladen đã CMB Rapidash ở đòn sạc mua đầu tiên. Đây rất có thể là Megahorn, nhưng Megahorn hoàn toàn không thể KO được Gladen ngay lập tức. Gladen vẫn còn sống với rất ít HP và đối phương hoàn toàn có thể lựa chọn Farewing Farm Down Gladen và đao siêu cuối cùng. Đúng như vậy, đối phương đã lựa chọn đao siêu cuối cùng để có thể Farewing Farm Down Gladen và Rapidash đều có rất nhiều năng lượng, do đó mình phải bắt buộc phải tung Bihichem vào sân. Bihichem không thể nào chịu được một đòn Megahorn, nhưng đối phương đã tung ra ngay lập tức đòn Megahorn, do đó mình đã thành công siêu đòn này và giành được lợi thế. Mình tung đòn Top Pose ngay lập tức sau khi vừa sạc đầy đủ hòn này, nhưng Malama của đối phương có lẽ vẫn còn rất nhiều năng lượng và mình không thể nào mà swap kịp sau Malama của mình. Hy vọng rằng Malama của mình vẫn còn đủ năng lượng để có thể thực hiện một đòn tấn công Super Power. Như vậy là Malama của đối phương đã kịp thời sạc được chặt mua trước, và sạc mua này đã giúp cho đối phương giành được thắng lợi trong trận đấu đầu tiên. Tương đối là đáng tiếc. Trận đấu thứ hai chúng ta tiếp tục có một lead neutral, đó chính là Victini. Dẫu cho các đòn fast move sideways là không thực sự quá hiệu quả, tuy nhiên bởi vì Victini đi đòn quick attack không phải là stab damage, do đó HP của Pokemon này sẽ tụt nhanh hơn so với Malama. Đối phương sau khi tung một đòn V-Create trúng đích đã ngay lập tức swap sang Malama để đánh kèo Mirror. Thì trong kèo Mirror này mình vẫn khuyên các bạn là thả một đòn Foul Play. Nếu như đòn Foul Play đi trúng đích thì mình sẽ tiếp tục ở lại với Malama và tung đòn sạc move Super Power. Lần này đối phương đã kịp thời CMB mình với đòn Foul Play và mình đã chọn để cho đòn Foul Play đi qua. Đối phương giành được Switch, tuy nhiên mình vẫn còn đó một Bihichem rất khỏe mạnh và hoàn toàn có thể hạ gục Malama của đối phương. Với việc mình phải cố gắng đa một siêu và có lẽ là mình sẽ lựa chọn farm down Malama. Đúng như vậy, mình đã kịp thời farm down Malama trước khi Pokemon này có thêm được sạc move thứ hai. Và ở backline Pokemon của đối phương là Bruxic, chính là Pokemon cuối cùng. Mình phản công lại với một đòn Rock Slide. Đối phương đã siêu đòn Rock Slide đầu tiên và tiếp tục một đòn Rock Slide nữa đến từ Bihichem. Đòn Rock Slide này gần như chắc chắn sẽ lấy được siêu cuối cùng của đối phương, và sau khi lấy được siêu cuối cùng mình đã nhảy sang Gladen để có thể hoàn toàn mất slap farm down được Bruxic. Bruxic là một Pokemon mang hệ nước và tâm linh, có các đòn
tấn công mang hệ nước là Aquatail sẽ đánh Super Effective lên trên Claydon, do đó mình đã shield. Tuy nhiên đối phương đã bay mình với đòn sát defense, sau đó nhảy sang Pokemon đầu tiên của họ đó chính là Victini. Victini do không còn có năng lượng, mình đã overfarm thêm một tí và thả đòn có String Sand để hạ Pokemon này, và khi Pokemon cùng quay trở lại mình đã hoàn toàn farm ra một cách dễ dàng. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Malama League Mirror, và trong kèo đấu Mirror này thì Pokemon nào có chỉ số tấn công cao hơn sẽ là Pokemon có lợi. Mình đã quyết định thả đòn Foul Play ngay sau khi vừa sạc xong đòn này mà không cần phải bay shield đối phương với đòn Hyper Beam. Đối phương đã để cho đòn Foul Play đi trúng đích, và đây có thể là Hyper Beam từ Malama của đối phương. Tuy nhiên Malama không thể nào KO kèo Mirror với một đòn Hyper Beam duy nhất, và mình đã chọn để cho Hyper Beam đi qua và phản công lại với đòn Foul Play thứ hai. Foul Play thứ hai sẽ đưa Pokemon của đối phương vào trạng thái gần như có thể bị KO, và không như vậy là Foul Play đã dễ dàng KO được Malama của đối phương, và đối phương đang ngay lập tức đưa vào Pokemon thứ hai là Kimeko. Mình đã phản ứng lại với việc tung Pokemon thứ hai, đó chính là Pidgeotto, và mình đã quyết định không shield đòn sai sót đến từ Kimeko một ít lát đã diễn ra. Tuy nhiên mình đã kịp thời tung ra được Sharkmu và Rock Slide đã lấy được shield đầu tiên của đối phương trong trận đấu này. Mình ngay lập tức tung ra Pokemon cuối cùng là Claydon, và đây sẽ là một cơ hội để Claydon hoàn toàn farm down Kimeko của đối phương và có rất nhiều năng lượng để thi đấu với Pokemon cuối cùng. Kimeko tung một đòn sai sót và mình đã shield đòn này, và ở backline của đối phương có Slowbro Galarian. Đó là lý do vì sao đối phương không thể swap sang Pokemon cuối cùng của họ ngay lập tức khi Claydon xuất trận, và hai đòn Scorching Sand đến từ phía Claydon hoặc thậm chí là Shadow Ball cũng thừa sức đủ để KO Galarian Slowbro từ phía đối phương. Shadow Ball dễ dàng hạ gục Slowbro để về chiến thắng cho mình trong game đấu này. Good game. Game đấu tiếp theo, một lần nữa chúng ta có một Halic, đó chính là Rapidash, và mình ngay lập tức phản ứng lại với việc tung ra Pidgeotto. Đối phương đã có một câu trả lời trong tình huống này, đó chính là Kimeko. Kimeko hoàn toàn có thể trang được một đòn Rock Slide, tuy nhiên nếu là Dark Pulse thì Pokemon này sẽ dễ dàng bị hạ gục. Mình tung ra đòn Rock Slide và sau đó cố gắng đưa Pokemon này vào trong Hell Rain, mà mình có thể cố gắng sideway để có thể một shield down và sideway farm ra Pokemon này. Đối phương tung đòn Shadow Ball miệng để shield được rất chính xác đòn này, nhưng đối phương đã kịp thời sạc được thêm một đòn Sharkmu nữa, và đó chính là Shadow Ball. Shadow Ball đi trúng đích đưa Malama vào trạng thái HP mà có thể bị KO bởi một đòn Body Slam đến từ phía Rapidash bên phía đối phương. Rapidash lại xuất trận, mình tiếp tục tung ra một đòn Foul Play. Foul Play đã đưa Rapidash vào trạng thái mà mình có thể Mudslap Phong Down, và đối phương đã mắc sai lầm khi quyết định tung đòn Body Slam ngay lập tức. Mình đã swap sang Claydon để catch được đòn này, và ở backline đối phương có Claydon Mirror. Đây sẽ là một matchup tùy thuộc vào việc ai được ra chiêu trước, và đối phương đã tấn công mình với đòn Scorching Sand. Mình đã quyết định shield đòn này và phản công lại với Scorching Sand. Tuy nhiên mình đã không gặp may mắn khi đòn Scorching Sand bên phía đối phương đã thành công giảm được sức tấn công của Claydon bên phía mình, và mình không nghĩ rằng đòn Scorching Sand này có thể KO được Claydon trong Hell Rain này. Không như vậy là Scorching Sand đã KO được Claydon. Đối phương đã mắc sai lầm khi quyết định swap sang Rapidash để có thể catch được Sharkmu, nhưng họ đã không thành công vì mình đã chơi tỉnh táo và nắng lại một tí thay vì thả Sharkmu, và Claydon quay trở lại một đòn Foul Play đến từ Malama đã hạ gục được Pokemon này đem về chiến thắng cho mình trong game đấu tiếp theo. Good game. Chuyển sang game đấu tiếp tục, chúng ta có Malama League Mirror và cả hai Pokemon đều đi move sideway. Như mình đã nói trong các trận đánh trước đó thì Malama nào có chỉ số tấn công cao hơn sẽ có lợi thế trong game đấu này. Tuy nhiên với việc Malama League thì không nhất thiết chúng ta phải win league, và thậm chí chúng ta chỉ cần có lợi thế shield hoặc là có lợi thế về năng lượng dẫn trước thì chúng ta vẫn có thể lật ngược được thế cờ. Đối phương tấn công mình trước với một đòn Foul Play và mình phản công lại, cả hai đòn đều đi trúng đích, và nếu như đòn Foul Play này đi trúng đích không như vậy đối phương đã shield, và mình đã ngay lập tức tung đòn Super Power tiếp theo để có thể hy vọng rằng KO được Malama, và đối phương đã tung ra Rapidash.
nữa các bạn. Pokemon của mình là cuối cùng của mình là Claydon, và Claydon đã dễ dàng tung ra một đòn Shadow Ball lên kèo Mirror. BHM của mình còn nguyên một cây HP, mình hoàn toàn có thể close game đấu này với BHM. Mình quyết định tung ra BHM và đối phương sau khi farm được đòn, có lẽ đây là Shadow Ball. Đúng như vậy, mình đã siêu chính xác đòn Shadow Ball, và mọi việc còn lại sẽ phụ thuộc vào BHM của mình. BHM tung đòn Rock Slide đầu tiên lên trên Rapidash của đối thủ. Rock Slide lấy được shield từ phía Rapidash, và nếu như đây không phải là đòn Mega Horn thì mình cho rằng BHM vẫn sẽ còn sống. Không như đó vậy, đó chính là đòn White Shark, và White Shark đã, nhưng mình vẫn kịp thời sạc được một đòn Super Power trước khi đối phương có thêm một đòn White Shark nữa, và Super Power đến từ phía Malama để dễ dàng KO được Rapidash để về chiến thắng với mình trong game đấu này. Đó là một game đấu vô cùng kịch tính. Game đấu tiếp theo, một click neutral, đó chính là Claydon. Ngay lập tức đối phương đã swap sang Rapidash, có lẽ nhiều đối phương sẽ đi Claydon và đấu bộ Fairy, hoặc là Claydon Rapidash và một Pokemon đi Astonix, có thể là Chemical hoặc là BHM. Mình shield được đòn Body Slam đến từ phía Rapidash và phản công lại với đòn Rock Slide. Rock Slide cũng đã lấy được shield đầu tiên từ phía đối phương. Đây chắc chắn là Mega Horn, do đó mình đã đao shield cuối cùng để chặn đòn này, và đối phương đúng như vậy, đây chính là Mega Horn. Mình đã siêu chính xác Mega Horn, và BHM của mình vẫn còn tương đối khỏe, có thêm một ít năng lượng dẫn trước. Claydon của đối phương quyết định sạc đủ đòn Shadow Ball. Không như vậy, đối phương quyết định sạc đủ đòn Scorching Sand và mình đã quyết định CMB đối phương. Đòn Dark Blows đã đưa Claydon vào trong trạng thái HP và mình hoàn toàn có thể xoay quay farm cho Pokemon này. Có lẽ ngay lập tức đối phương sẽ swap sang Pokemon cuối cùng của họ. Đúng như vậy, Pokemon cuối cùng của đối phương là Gardevoir. Mình ngay lập tức swap sang Claydon. Claydon với lợi thế là Pokemon trâu hơn, hoàn toàn có thể close game đấu này cho mình bằng việc tung các move Scorching Sand, hoặc là hoàn toàn must lap farm down được Gardevoir. Nếu như Gardevoir đi bộ move Triple Assault thì đây sẽ là một đòn tương đối là khó chịu, bởi vì sẽ nâng cao sức tấn công của Gardevoir, và Malama của mình xuất trận vẫn kịp thời tung một đòn Foul Play để hạ gục được Gardevoir. Và với việc Claydon của đối phương còn quá HP thì mình hoàn toàn có thể sao quay farm down Pokemon này trước khi bị hạ gục bởi các đòn must lap. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Victini D-League một lần nữa, lại là một league neutral, và đối phương lần này đã ở lại Victini, và có lẽ như đối phương sẽ chọn tung đòn V-Create. Mình đã để cho đòn này đi qua mà không shield cho Malama. Ngay lập tức đối phương đã swap sang Pokemon thứ hai của họ là Rapidash. Nếu như các bạn thấy Rapidash xuất hiện trong tình huống này thì gần như đòn đầu tiên của Rapidash sẽ là Body Slam. Mình quyết định shield, và đó lại là Body Slam shield bay. Sau đó mình thực hiện thêm một đòn Astonic nữa và phản công lại với Rock Slide trước khi đối phương sạc được Move Mega Horn. Rock Slide như thường lệ vẫn lấy được shield từ Rapidash, và Rapidash đã sạc đầy đủ Move Mega Horn, nhưng không hiểu vì sao Pokemon này lại không tung ra Move Mega Horn. Có lẽ như đối phương không đi Mega Horn mà đi White Shark chăng. Và Victini khi quay trở lại mình sẽ tung đòn Rock Slide, và nếu như điều kiện thuận lợi thì mình có thể quay ngược trở lại Malama và tung một đòn Foul Play để hạ gục Victini. Như vậy là đối phương đã để cho Victini bị hạ gục và tung ra Pokemon của họ là Gardevoir. Gardevoir ngay lập tức bị trúng 3 đòn Astonic, dẫn đến HP của Pokemon này giảm rất sâu, và Claydon hoàn toàn có thể tung ra 4 đòn Must Lap để hạ gục Pokemon này. Good game. Game đấu tiếp theo, một Harlick, chúng ta có Shadow Gardevoir D-League. Ngay lập tức mình đã swap sang BHM và đối phương phản công lại với Malama. Malama trong tình huống này sẽ là một xây swap tương đối là hữu hiệu, bởi vì trong các kèo không shield hay thậm chí là 1 đến 2 shield thì Malama đều có thể giành chiến thắng trước BHM. Với việc đối phương đã không shield đòn tấn công Dark Pulse thì mình quyết định để cho Foul Play đi qua và sẽ cố gắng hạ gục Malama của đối phương trước khi đối phương sạc đến đòn Foul Play thứ 3, hoặc là mình sẽ cố một shield để hoàn toàn cycle quay farm down đối phương. Mình đã chọn một shield và
Mình đã siêu được đòn Super Power. Đối phương quay trở lại với Gardevoir. Mình ngay lập tức tung đòn Foul Play và có vẻ là mình sẽ ngay lập tức nhảy sang Clayden để cố gắng thực hiện các đòn Mudslap farm down Pokemon Shadow Gardevoir này. Mình đã siêu đòn Triple Assault bởi vì đây là một move cực kỳ hữu hiệu lên trên Clayden. Và đã thành công loại bỏ được Gardevoir, nhưng đối phương vẫn còn một Malama tương đối là có vẻ như Malama của đối phương không còn quá nhiều năng lượng, và Slowbro là Pokemon cuối cùng của đối phương. Với việc chỉ có Galarian Slowbro ở vị trí closer thì đối phương hoàn toàn có thể bị hạ gục bởi Clayden, bởi vì Clayden là một Pokemon tương đối là trâu. Đối phương đã chơi cực kỳ tốt khi catch được đòn chọc move Scorching Sun lên trên Malama, và khi đối phương đã dễ dàng hạ gục mình. Với việc đòn Brutal Swing đi trúng đất Slowbro để dễ dàng hạ gục mình để về chiến thắng trong trận đấu cuối cùng của ngày hôm nay. Các trận đánh VB của mình trong ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Hy vọng rằng một team với Malama, Diglett, Clayden và Hichem ở vị trí Swap và Closer sẽ giúp các bạn đánh hiệu quả để giải sát kỳ cúp trong những ngày đến. Nếu như các bạn thích video này, hãy để lại cho mình một like, một subscribe và share các video của Thunderstorm Pogo ngày càng rộng rãi hơn. Trong những ngày sắp đến thì mình sẽ tiếp tục làm ra những video có chất lượng cao hơn gửi đến cho các bạn. Chào tạm biệt tất cả các bạn.